Đoàn công tử, bộ của công tử có phải là lăng ba bi bộ không? Thousand years later. Chào bạn Hoàng thân nha. Cái này mới bạn ạ. Mình là thằng đầu tiên livestream đấy. Mặc dù chất lượng hình ảnh nó không được tốt cho lắm, không được kiểu Full HD như mấy ông stream game, không có hiệu ứng này kia. Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh.